Xin chào các bạn, mình là Quân. Mình dạy Soli online, cho nên là bạn nào có nhu cầu muốn học Soli thì cứ liên hệ với mình ha. Thì chúng ta sẽ có một cái buổi tutorial làm về cái hình con mắt. Project đó tên là Dot của một 3D artist có tên là Alex Marcel ở đây. Thì đây là cái dự án này. Đây là con mắt ở đây. Con mắt này thì được bạn đó làm bằng X-Particle và render bằng Cycle. Còn cái chủ ý mình muốn làm cái tutorial này là mình sẽ làm theo cái kiểu đơn giản nhất có thể, tức là làm bằng cái đường Spline kết hợp với Cloner cùng với render là Redshift để mô tả lại cái hình ảnh giống như vậy. Thì để cho những bạn nào mà không có sở hữu X-Particle thì cũng có thể tiến hành làm được. Đó là cái chủ ý của cái tutorial này, cho nên là mời bạn cùng xem ha. Ngoài cái tác phẩm Dot này thì bạn Alex Marcel này còn rất là nhiều các cái sản phẩm khác nhau, những cái tác phẩm khác nhau ở đây ha. Bạn nào thích thì có thể follow hoặc là vào tham khảo về cái style, hay là cái màu, hay là cái chất render, mình thấy rất là đẹp. Chúng ta sẽ phân tích về cái hình dáng của cái con người đó một chút. Thì cái hình dáng con người chúng ta thấy là ở đây nó có độ cong và ở đây nó sẽ lõm vào ha, cho nên mình sẽ tạo ra một cái object, mình sẽ tạo ra một cái vật thể và mình sẽ tạo hình ra cái hình dáng, cái shape này trước, rồi sau đó mình sẽ tính về những cái sợi mà nó tuôn ra từ vị trí tâm ra như thế này. Thì mình sẽ bắt đầu bằng một cái disk. Thì tại sao lại là bắt đầu từ cái này? Tại vì nó vòng tròn, đơn giản là vậy thôi các bạn. Rồi ở đây mình sẽ tăng cái kích thước nó lên một chút đi, ví dụ như là ở đây mình sẽ cho là 200 và mình sẽ cho cái segment nó là một chút. Và để có cái kiểu là dẫn sóng thì ở đây mình sẽ dùng cái một lơ. Thì đối với những bạn nào đã học cái khóa mình thì chắc cũng không lại gì với những cái deformer này ha. Rồi mình sẽ bỏ và tác động vào cái disk đó để nó tạo ra những cái dáng như vậy. Và ở đây chắc khi mình sẽ tăng cái disk ra một chút nữa. Ok, đó đây mới là cái form mà mình đang muốn nổi bật. Và hiện giờ mình đang thấy nó hơi lồi lõm quá, cho nên là có khi mình sẽ giảm cái 2 xuống đó để cho nó mềm mại hơn. Nhấp. Okay. Thì sau khi mình đã thấy được cái dáng này phù hợp với mục đích của mình rồi thì mình sẽ tạo ra một cái search object để tạo ra một cái object mới, mà mình sẽ để dành này để lát hồi nếu mà mình có muốn thay đổi cái gì đó thì mình có thể quay lại sau. Rồi thì từ cái này mình sẽ chuyển qua mode làm việc với cạnh và mình bấm Ctrl A để chọn tất cả, và mình sẽ dùng cái loop selection loại bỏ những cái cạnh ngang đi. Để anh chi mình sẽ dùng những cái cạnh dọc này để làm những cái sợi tua của con mắt đó các bạn. Và cái mình sẽ loại bỏ luôn cả những cái điểm những cái cạnh ở phần chính giữa, thì mình lấy từ đây đi ra thôi, mình không lấy từ trung tâm. Các bạn lưu ý ở khúc này ha. Và để từ biến những cái cạnh này thành đường spline thì mình sẽ dùng cái lệnh gọi là edge spline. Nên mình có được cái đường spline từ cái model này, và cái model mình cũng bấm đây luôn, mình không dùng nó. Đó, đó là có cái đường spline đây ha. Rồi tiếp theo để cho có thể thấy được cái hình dạng nó thì do mình xác định là mình sẽ dùng render redshift cho nên là mình sẽ bật redshift render view lên. Rồi đây mình đang dùng cái phiên bản là demo ha các bạn. Rồi tuy nhiên đối với đường spline mà chúng ta render redshift thì các bạn sẽ không thấy gì nữa. Và muốn render thấy được đường spline trong redshift thì chúng ta sẽ gắn cho cái đường spline đó một cái thẻ redshift, đó là thẻ redshift object ha. Đó, thẻ redshift object, và ở trong thẻ đó mình sẽ chuyển cái thẻ cơ này ha,
thành là cylinder, dạng cylinder đó, thì lúc này mình sẽ thấy được cái line ở trong đây. Và đồng thời nói về phần chất liệu á, thì mình muốn những cái sợi này nó sẽ hơi phát sáng một chút, để giống như mình muốn mô tả nó có cái năng lượng bên trong từng sợi á, cho nên là trong phần cái chất liệu Redshift á, mình sẽ dùng cái chất liệu gọi là incandescent, nó có khả năng nó phát sáng ra khi mà mình bật thêm cái plume. Lát nữa mình sẽ mở cho các bạn xem. Rồi lên mình sẽ quăng chất liệu vô, dạ có màu trắng. Thì những cái sợi muốn là nó sẽ có cái màu xanh, cho nên là ở đây mình sẽ thay đổi cái màu nó một chút, muốn có màu xanh như vậy. Dạ, tạm thời để cái màu đi, nó có vẻ như chưa đúng lắm nhưng mà mình sẽ chỉnh sau. Tại vì mình sẽ cần setup những cái sợi này trước. Rồi mình sẽ tạm pause này lại để cho nó không bị tốn bộ áo máy. Những cái sợi này chưa xong đâu. Hiện giờ những sợi này á, mình muốn là nó sẽ là vắn méo một chút, tại vì trong cái hình góc này các bạn có thấy là nó không có đi thẳng ra hoàn toàn. Những sợi này không đi thẳng ra hoàn toàn mà nó còn cong quẹo quẹo nữa ha, nên để nó có thể cong quẹo được á, thì ở đây mình sẽ kết hợp thêm một cái lệnh nữa. Ở đây mình sẽ bật qua mode làm cái điểm này, mình chọn tất cả và mình sẽ dùng cái lệnh là bật khoan. Ở đây chúng ta phát hiện thấy là có một cái đường này, cái line nó màu hơi khác, thì nó đang hiểu sai cái đầu và đuôi á. Đây là màu đầu và đuôi của đường S-line, nên mình sẽ dùng cái lại là reverse sequence để nó đảo chiều lại cho giống màu với nhau. Rồi. Tiếp theo mình đã làm cho những cái đường này quánh quéo thì mình sẽ dùng cái công cụ gọi là set point và blue ha. Nó sẽ nằm ở trong đây, main set point blue, và cái mình sẽ dùng đó là rumble. Các bạn nào muốn biết rõ hơn chi tiết của những công cụ mình đang dùng á, thì tham gia khóa học mình á. Okay. Rồi ở đây mình sẽ cho nó làm cho những điểm này nó lộn xộn, cho nên mình sẽ dùng theo trục X và trục Z thôi, tức là hai trục này các bạn, để cho nó lộn xộn, chứ mình không dùng trục Y, tại vì mình không có ý muốn trở lên xuống khác nhau, mình chỉ muốn cho nó vắn quéo khác nhau thôi. Và số này mình cũng dùng tương đối nhỏ thôi, chứ mình không dùng nó nhiều, tại vì nhiều nó sẽ bị biến dạng nhiều lắm, chắc cỡ chừng 5 thôi là được rồi. Rồi ở đây cái đường mình nó hơi bị gãy, mình muốn cho nó mềm hơn đó, thì lúc này cái đường S-line này nó đang ở dạng linear, mình sẽ đổi thành BS-line, thì lúc này nó sẽ mềm lại, nó bớt bị gãy hơn, thấy không? Và chúng ta thấy là trong cái hình mẫu á, là cái này số lượng sợi sẽ rất là nhiều, chứ không phải le te vài sợi giống như mình đang setup. Cho nên để nó gia tăng số lượng nhiều hơn đó, thì mình sẽ dùng cái clone đó, và mình quăng nó vào clone đó. Và giờ mình sẽ không nhân bản nó theo chiều cao, mình giữ nguyên, và mình sẽ nhân bản nó theo xoay xung quanh, nó sẽ nhiều hơn. Đó. Và đồng thời chắc mình sẽ tăng số lượng phần nào kiểu như vậy. Và chỉnh theo cái góc xoay mà mình thấy phù hợp nhất thì mình dừng lại ha. Và để nó có random thêm một chút nữa chẳng hạn, thì ở đây mình sẽ dùng thêm một cái effector random, và một lần nữa mình không dùng position mà mình dùng cái rotation thôi, xoay theo cái trục này thôi. Đó. Cho nó nhìn cái sợi này nó ngẫu nhiên hơn. Số lượng mình để như đây này, các bạn muốn nhiều hơn hay ít hơn thì cứ giảm cái số lượng cao ở đây ha. Thì về cơ bản cái sợi nền màu xanh mình đã setup xong rồi. Cái bây giờ mình sẽ chuyển qua cái phần là cái sợi màu vàng ở đây ha. Sợi màu vàng thì nó sẽ ít hơn, và cái sợi màu vàng này ngoài chuyện là ít hơn là nó còn ngắn hơn nữa các bạn. Ví dụ như cái hình này, chỉ ngắn tới đây rồi nó hết. Cho nên là đây mình sẽ cũng copy thêm một cái clone mới này ra, và mình sẽ tạm thời ẩn nó đi ha.
Cái clone mới này mình sẽ xóa cái vector cũ đi, và ở đây á, mình sẽ tạm thời tắt cái clone này đi, và mình sẽ tương tác vào cái đường spline này. Ở trong cái đường spline này mình sẽ không dùng cái này nữa, mà mình sẽ là bỏ bớt đi, và mình sẽ giữ lại một cái duy nhất thôi, ví dụ như là cái đường này ở đây. Ok, mình sẽ giữ lại cái đường này. Đó, mình giữ lại cái đường này. Đó, còn lại thì mình sẽ delete ra. Đó, giữ lại một cái đường duy nhất thôi. Thì lúc này khi mình clone ra đó thì nó chỉ có như đây. Tuy nhiên đó, mình sẽ muốn là những sợi này nó uốn éo khác nhau thêm một chút nữa, cho nên là những cái đường này mình sẽ copy 45 cái gì đó, rồi mình chọn tất cả, và mình cũng bật cái điểm lên, chọn tất cả điểm, và một lần nữa mình cũng dùng cái lệnh là set form và rule hồi nãy để làm cho nó lộn xộn lại đó, và sẽ thấy nó sẽ đóng lộn xộn như vậy, nó không còn là một đường như ban đầu nữa. Thì lúc này mình clone lên đó nó sẽ lộn xộn hơn. Rồi từ chính cái clone này mình sẽ lại clone nó thêm một lần nữa ha, là mình sẽ clone nó thêm một lần nữa, bỏ chính cái clone như lại luôn. Và clone này cũng giống như nãy là mình sẽ không dùng position mà mình dùng rotation đó, như vậy, và mình sẽ tăng số lượng lần trước. Mình gia giảm số này chút thôi vì nó hợp lý hơn. Ok, cái này có vẻ như là ổn, ví dụ như vậy. Và do nó là còn một cái bước nữa quên mất các bạn, hồi nãy mình nói là cái sợi màu vàng nó sẽ ngắn thôi, cho nên là mình sẽ cần phải xóa cho nó ngắn lại. Đây là mình sẽ xóa cái đầu này ha, cho nó khoảng cỡ như vậy thôi. Nó sẽ ngắn hơn so với sợi cũ. Và cái này mình sẽ dùng một cái chất liệu khác, là cũng là cái chất liệu này nhưng mà nó màu khác thôi. Ở đây nó sẽ là chuyển thành màu vàng chẳng hạn. Rồi để gắn cho mấy cục này cùng một chất liệu thì mình sẽ apply nó. Rồi này chúng ta sẽ test thử coi trong đây như thế nào. Bây giờ do mình tắt cái clone kia đi rồi cho nên mình thấy như thế. Thì chúng ta đang có là màu xanh và màu vàng, và để cho nó không bị đan xen với nhau lên đó, thì chắc là thằng này mình sẽ kéo nó lên một chút để nó không bị nằm chồng lên nhau ha. Mình tắt nó ra, và đồng thời những cái điểm này, những cái điểm đầu tiên của cái này mình sẽ cho nó vô một chút. Đó, tạm thời setup xong cái phần là cái sợi spline. Thế bây giờ mình bắt đầu nghịch với về cái kích thước của nó. Thì hiện giờ chúng ta thấy là nó đều nhau quá, cho nên là mình sẽ không thấy cái chiều sâu của không gian đó. Cho nên ở đây mình sẽ quay vô những cái thẻ, mình sẽ quay vô cái thẻ Redshift Object của nó. Mình sẽ dùng cái dòng scale này để mình can thiệp vô. Rồi hiện giờ cái độ dày là 1 thì mình thấy nó cũng khá là ổn rồi. Bây giờ mình sẽ giảm cái đầu này xuống, thì các bạn thấy là khi mình giảm đầu xuống chúng ta thấy là ở phía này nó sẽ giảm dần cái kích thước ra từ bên trong ra phía ngoài này. Đó là cái mình đang muốn dùng tới. Rồi và ở phía trong này mình cũng muốn là nó giảm luôn, cho nên mình cũng giảm cái này luôn. Tuy nhiên nếu mà giảm hai đầu thì nó mất tiêu luôn ha, cho nên ở đây mình sẽ bấm đè Ctrl mà mình add thêm điểm để chi mình nâng cái phần ở giữa là cân nhắc. Rồi tuy nhiên ở khúc giữa này mình cũng muốn là nó nhỏ lại. Ở đây mình cũng muốn nâng lên một điểm ở phía đầu này nữa. Rồi nhưng ở chỗ mà lõm này nè mình muốn nó nhỏ lại, cho nên mình add thêm một điểm ở giữa là mình bỏ xuống.
lúc này chúng ta sẽ có được cái sự thay đổi từ nhỏ sang to lại nhỏ rồi lại to lên. Nó sẽ mạnh hơn. Cái này mình sẽ cho nó lên xíu, tại vì mình muốn là nó chỉ giảm xuống thôi để mình thấy được cái con này ở đây mình muốn nó nhiều hơn, lan ra hơn, cho nên mình sẽ chỉnh cho cái cây màu đen này nó đậm hơn một chút. Bằng cách đó để chúng ta có thể tăng được cái chiều sâu của con mắt hơn. Với lại cái chỗ cái đuôi này mình cũng muốn là nó giảm dần ra phía ngoài. Cái này là do bạn tùy chỉnh edit thôi, bạn muốn sao thì mình tăng giảm cho nó phù hợp. Ví dụ như ở đây mình muốn bên trong nó mỏng hơn so với bên ngoài đó, mình cho thấp hơn so với bên ngoài như vậy. Rồi, đó là đối với sợi màu xanh. Sợi màu vàng mình cũng làm y chang như vậy. Rồi cũng là giảm phía ngoài đó. Rồi tuy nhiên trong trường hợp này á, là mình muốn ở phía trong nó to rồi sau nó giảm dần ra ngoài, cho nên mình sẽ đi cái đường cong như thế này. Còn cái này chắc mình còn cách các bạn chỉnh sao thì tùy các bạn ha. Ok, thì đó là phần setup về những cái sợi tua. Thì tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Ở trong cái hình mẫu á, chúng ta sẽ thấy có những cái hạt màu sắc bay xung quanh như này nữa ha. Thì để làm những hạt này thì chúng ta chỉ đơn giản là dùng cloner thôi các bạn, và clone nó theo cái vòng tròn. Thì đầu tiên mình sẽ setup về cái model trước, đó là những hạt thì để cho nó nhẹ, cho nên ở đây mình sẽ dùng cái hạt ở dạng là disk đi. Rồi gas lên, rồi mình giảm số lượt lưới xuống cho là tầm 4 hay là 5, ok, dạng dài đi. Và mình sẽ kêu số lượng cho nó nhỏ xuống, và ở đây mình sẽ bật vào nó nhân bản lên. Và nhân bản theo kiểu gì bạn, là nhân bản theo radian vòng tròn. Rồi ở đây mặt phẳng là xz ha, bán kính. Rồi đầu tiên là một cái vòng ở phía bên trong này chia số lượng. Đây thì để cho nó ít polygon hơn thì thậm chí là sau khi mình chỉnh xong cái disk này về thông số 5 cạnh thì mình sẽ convert nó luôn, và mình loại bỏ luôn cái điểm này luôn để cho nó hình mình sẽ dùng cái lệnh là mail để loại bỏ luôn. Rồi bật lên, mình sẽ scale cho nó nhỏ xuống nữa, nhỏ xin 10%, còn 10% so với ban đầu thôi. Rồi về số lượng thì nó sẽ cần rất là nhiều, cho nên là đây mình sẽ tăng lên khoảng chắc là tầm 500. Đó, nó sẽ ra một cái vòng giống vậy. Tuy nhiên mình muốn nó lung tung hết thì mình ở đây cái run này mình sẽ dùng thêm một cái vector random nữa đó, để nó lộn xộn ra. Tuy nhiên cái lộn xộn này á, mình sẽ lộn xộn có kiểm soát ha. Thứ nhất là mình cho nó về bằng không trước đi, để mình coi là mình tăng giảm cái gì. Đó, thứ nhất là mình sẽ dùng trục x này, thứ hai là mình sẽ dùng trục get. Ok, và một chút của trục y chẳng hạn cho nó cao thấp khác nhau. Nhìn nó sẽ tự nhiên hơn. Và đồng thời nếu như mình muốn cho mấy cái này nó lộn xộn hơn nữa thì mình có thể dùng thêm scale, là cục to cục nhỏ chẳng hạn.
chắc không phải 5 là âm, rồi nó cũng tương tự giống nhau. Đồng thời mình muốn nó xoay các cái hướng khác nhau cho nên mình sẽ dùng thêm rotation nữa chẳng hạn. Như vậy để cho nhìn nó đa dạng hơn. Rồi đó là cái lớp đầu tiên, thì mình muốn có thêm cái lớp thứ hai, copy ra, và cái lớp thứ hai này mình sẽ tăng cái bán kính nó bật hơn lớp. Và số lượng thì ví dụ cho ít hơn nữa, 200. Rồi để cho nó khác biệt hơn chút thì mình sẽ xoay cái góc độ đi nó khác một xíu ha, hay là chứ mình có thể đổi cái số shift này cũng được. Số shift này có thể không có gì nào, ok, cả nó cũng không quan trọng lắm. Rồi mình muốn có thêm cái lớp thứ ba ở ngoài cùng nữa, cho nên mình copy ra rồi mình sẽ cho nó là cái lớp thứ ba này á, nó sẽ bật ra, và số lượng ở đây trong trường hợp này chắc mình sẽ tăng từ 1000 cho nhiều hơn rất nhiều. Và đồng thời cái lớp thứ ba này mình sẽ dùng thêm một cái random khác để cho nó nhìn nó hấp dẫn hơn nữa, nó khác hơn chút nữa, cho nên lên tạo một cái random khác, và mình sẽ thay đổi thông số cho nó nhiều hơn nữa. Bây giờ mở rộng hơn, cho nó ít nhau hơn. Và cái scale thì ít hơn, nhỏ hơn thôi. Rồi đây mình sẽ chúng ta thấy hiện giờ đang như thế này. Rồi nói về cái việc phát sáng thì đầu tiên chúng ta sẽ cần phải có cái góc camera mà nó phù hợp trước đã. Góc camera trong cái hình mẫu thì nó hơi xéo xéo giống như thế này. Rồi khi bạn chọn được cái góc camera ưng ý rồi, mình sẽ bấm tạo camera, và để cho nó có thể nghiêng được đó thì lúc này mình sẽ vào trong camera mà mình xoay nó vậy thì nó sẽ linh hoạt hơn. Rồi lắp camera bây giờ nó sẽ như vậy. Mình tham khảo cái góc như nào là phù hợp. Đó. Rồi tiếp ra chúng ta sẽ làm gì? Khi đã có camera rồi á, thì lúc này chúng ta mới làm cho những cái chất liệu nó phát sáng lên được. Thì ở đây để cho cái chất liệu phát sáng lên được á, thì mình sẽ gắn cho nó một cái thẻ là Redshift camera. Rồi khi mà chuyển sang cái Redshift camera thì trong cái thẻ này chúng ta sẽ qua phần là luôn, mình bật nó lên. Rồi hiện giờ mình chưa thấy gì phát sáng lên hết, thì lúc này chúng ta mới vô cục chất liệu của mình ha. Để nó phát sáng lên được thì các bạn phải tăng cái intensity multiplier lên, chắc khoảng là 15 chẳng hạn. Đó, và thấy bắt đầu nó bắt đầu bật lên không? Rồi lúc này qua cục màu vàng đi, mình muốn cục màu vàng nó sẽ sáng hơn, cho nên là ví dụ mình cho nó 20 chẳng hạn. Các bạn như nó đang hơi chói quá ha. Cho nên là hồi nãy hàng kia 15 thì lần này chắc cỡ 17 đi chẳng hạn. Đó. Thì chúng ta sẽ có cái hiệu ứng giống vậy. Tuy nhiên mình cảm thấy là cái này nó vẫn còn lớn quá, cho nên mình sẽ quay lại cái chỗ này, mình chỉnh cho cái này nó nhỏ xuống lại. Tại vì mình muốn có cái phần chuyển sắc giữa sáng và tối ở đây. Mình muốn có phần chuyển sắc giữa sáng và tối nó nhiều hơn. Cái chỗ này mình có thể add thêm một cái điểm nữa, mình can thiệp vô. Nhìn nó có chiều sâu hơn các bạn. Rồi còn cái màu vàng này chắc mình sẽ xoay nó một chút đi, muốn cái hướng nó
Rồi, để cho cái chỗ này nó kích thích cái vị trí là con mắt nhìn vô đây hơn á, thì ở đây mình có làm thêm một cái sẽ làm thêm một cái vòng tròn nhỏ nhỏ đặt nó ở ngay vị trí chỗ đó để nó hút mắt mình xem hơn, so với là chỉ có cái lỗ không mà nó ở trong cái tác phẩm gốc thì là có sẵn cái đường này rồi, và đây là một cái hố đen ha, nhưng mà mình muốn làm theo cái kiểu mà cái tay của mình, cho nên là mình sẽ làm theo cái đường nhỏ ở phía trong này. Bạn cũng có thể chế biến sao cho nó phù hợp với lại cái mình muốn ha. Thì ở đây mình cũng là sử dụng cái màu cái thẻ này, đối với cái vòng này thì mình không cần phải dùng này, cho nên mình sẽ reset nó về lại như cũ đi. Tuy nhiên mình rồi mình sẽ cho chất liệu màu gì vô đây luôn. Đó, chúng ta sẽ có này, những cái vòng này chắc là mình sẽ cho nó dài hơn một chút. Và nhỏ hơn chút như này. Ok, mình sẽ dùng khoảng 15. Rồi chúng ta sẽ còn thêm một cái gì nữa rồi, đó là một cái mặt cong ở đây, giống như là cái phần cái lớp phủ phía bên ngoài của cái con ngươi á, và đồng thời có thêm cái lớp đó thì nó mới ra được cái vùng ánh sáng mà nó tụ ở trên cái bề mặt như này. Rồi cho nên ở đây mình sẽ tạo thêm một cái gọi là cái sphere, tại vì nó là phức cầu mà. Rồi mình sẽ dùng là hemisphere thôi, mình muốn dùng là một phức cầu thôi, và mình sẽ tăng bán kính lên. Tuy nhiên hiện giờ đang rất là bự ha, cho nên ở đây mình sẽ dùng cái scale và mình sẽ bóp để cho nó mà lại giống vậy. Và cái chất liệu mình muốn ở đây thì nó tất nhiên là phải trong suốt này, cho nên là mình sẽ dùng thêm một cái cục chất liệu nữa dạng trong suốt. Đó, mình gắn cho về trước này. Và những lại cả thì nó đang là như này nha. Sau đó mình sẽ dùng cái thông số là transmission, tức là cái độ trong suốt. Tuy nhiên mình sẽ không để nó trong suốt hoàn toàn, chắc mình sẽ để nó khoảng 0,9 thôi. Rồi đồng thời mình muốn nó có độ dài thêm xíu thì cái sphere này để cho nó dài nhanh thì thay vì convert cái trước đó là mình sẽ gắn cho nó cái close fade đi, để nó mình có thể tăng được cái độ dày theo tùy như vậy. Khi mình tăng được cái độ dày thì các bạn thấy là ở đây nó bắt đầu có cái vòm bo xung quanh này. Rồi thì mình đã có vòm bo xung quanh rồi, bây giờ mình muốn là nó có cái vùng trụ sáng ở ngay chỗ này á, thì mình sẽ tạo một cái đèn. Khoan, đầu tiên là cái đèn mình sẽ dùng trong trường hợp này trước, đó là một cái đèn dome trước đã, để nó bao phủ lấy nguyên cái cảnh của mình, cái dome line. Và cái dome line mình sẽ dùng một cái hình HDRI là mình đã setup sẵn ở đây, đó là cái beam sky, tại vì mình muốn lấy cái màu sắc mà nó màu hồng nó bao xung quanh đó. Đó, để nó ra được cái không gian vậy. Tuy nhiên mình không muốn render thấy cái màu hồng như này thì phải làm sao? Thì các bạn muốn biết làm sao thì chúng ta coi quảng cáo trong Facebook nhé. Đây là khóa học Studio Online của mình. Các bạn nào có nhu cầu thì cứ vào đây đăng ký hoặc là PM để tư vấn. Khóa học này các bạn sẽ vừa có thể ngồi ở nhà, vừa có thể ngồi ở công ty hay là bất cứ đâu mà các bạn có dàn máy và có kết nối mạng cũng như là webcam và micro để tương tác trực tiếp với mình. Và do nó là trực tiếp không phải là video thu lại, cho nên cũng không khác gì khóa học offline hay các bạn, và rất là phù hợp với tình hình dịch giả hiện giờ.
trong khi chúng ta không thể làm gì nhiều. Thì các bạn, tại sao chúng ta lại không nâng cao kỹ năng mình thông qua khóa học CPD? Đó, đây là cái page của mình ha. Ngoài ra các bạn có thể đăng ký tham gia cái đường link đăng ký ở đây. Đó, mình có trình bày về cái nội dung khóa học và cũng như thông tin mà các bạn có thể các bạn trong đây. Kết thúc rồi. Chúng ta render không thấy được cái nền background phía sau thì các bạn chỉ cần vào trong cái DOM line ở đây và chúng ta tắt cái enable background thôi. Đó, hiện nay sẽ trở thành cái nền đen, tuy nhiên những cái màu sắc của cái vùng trời nó vẫn đang tác động lên cái vật thể của mình. Rồi, và đây mình muốn là nó sẽ có thêm cái phần sáng tụ được ngay đây nè. Thì để tạo thêm được cái vùng sáng tụ ngay đây á, thì mình sẽ tạo thêm một cái đèn nữa. Đối với chất liệu thì chắc chúng ta sẽ tạo xong rồi. Rồi thì ở đây để dùng đèn Redshift ha, chúng ta sẽ tạo cái line, và cái đèn mình hay dùng ở trong Redshift đó là đèn real line. Đó là cái đèn mặt cắt giống vậy, một cái đèn hình vuông giống vậy. Bây giờ mình vừa mới thoát khỏi góc camera cho nên mình muốn quay lại góc camera thì mình sẽ để Ctrl Shift Z ha. Nếu như bạn nào mà lỡ bị ảnh hưởng vô góc camera thì nhớ nút Ctrl Shift Z như mình vừa mới sử dụng ha. Sau đó để cho nó an toàn hơn mình thoát khỏi góc camera để mình qua cái góc mình chỉnh sửa. Rồi, để có thể làm cho cái đèn này nó soi đúng vô vị trí mình cần đó, thì cái đèn này mình sẽ tạo một cái target, tạo một cái null để làm cái mục tiêu để cái đèn này hướng về. Sau đó mình sẽ gắn cái thẻ là target cho cái đèn đó. Lúc này mình có thể di chuyển cái đèn mà nó vẫn hướng vào đúng cái mục tiêu mình cần. Đó là mình sẽ mở cái bảng render lên để mình coi cái đèn nó sẽ tác động vào vật thể như nào. Và giờ đang bắt theo cái camera VST, mình muốn cho nó qua camera Redshift mình đã setup thì mình sẽ chuyển vào đây. Đó. Và bây giờ mình sẽ di chuyển cái đèn tới vị trí mà mình cần thôi. Đó. Thì khi bạn di chuyển ra các bạn thấy cái vùng trắng trắng đây không? Đó là cái vùng ánh sáng mà mình muốn có ở trên cái bề mặt đó. Và đây mình sẽ giờ đây nâng cao lên một xíu thì chắc là được bạn này. Và để cho nó có thể là được rộng hơn thì mình giảm cái tăng giảm kích thước cái đèn đó. Là đưa sát nè, để tạo ra cái góc ưng ý nhất. Rồi. Ngoài ra nếu như các bạn không muốn cái vùng ánh sáng thì nó ra được cái hình vuông giống hình dày thì trong cái đèn mình có thể đổi cái dạng là từ vuông hình tròn. Đó, mình sẽ ra bóng tròn. Đó. Và lúc này bóng mình muốn nó mở rộng ra thành một chút. Rồi. Đó. Ở đây mình sẽ có lẽ mình sẽ muốn thêm một bóng ở bên đây nữa chẳng hạn, thì mình cái việc copy ra thôi, và mình sẽ dời cái đèn thứ hai qua bên cái góc đó. Rồi để cho đỡ dễ nhìn hơn thì mình sẽ xoay đó. Và đồng thời cái này mình sẽ cho nó nhỏ hơn. Và coi thấy nó nghĩ không, nếu mà nghĩ thì mình tắt nó đi. Nó đơn giản nè. Rồi tiếp theo là chất đẹp cho những cái hạt xoay xung quanh nữa, mình vẫn chưa làm cho những hạt này nó nổi bật hơn. Thì để cho những hạt này, những cái hạt mà mình bay xung quanh nó được đẹp hơn đó, thì và nhiều màu sắc đó, thì ở đây đáng nhẽ hồi nãy mình nên setup trước rồi mình không copy ra, nhưng mà bây giờ lỡ rồi cho nên là đây mình sẽ copy ra khoảng là 4-5 hạt.
bạn muốn bao nhiêu màu thì các bạn tạo bấy nhiêu đó cái hạt ha. Rồi sau khi mình copy xong thì và mình đổ màu một lần luôn, rồi xong mình sẽ bỏ vào sau mình copy thêm ha. Rồi những cái cục màu này thì mình cũng dùng cái chất liệu giống như trong cái chất liệu của mấy cái sợi á, đó là cái incandescent, tại vì mình cũng muốn nó phát sáng cho nên một lần nữa incandescent nè. Rồi và cái cục đầu tiên thì mình muốn màu đỏ đi nha. Rồi tiếp theo là màu vàng, tiếp theo là màu xanh lá. Mình có tổng cộng 4 cục cho nên mình sẽ xếp đó là 4 màu, và này cho làm màu tím đi. Rồi sau đó mình quăng những cái màu mình vừa tạo ra vào trong từng cái disk. Màu đỏ, màu vàng, xanh lá và màu tím. Đó, là sẽ có nhiều màu sắc hơn trong đây. Và cái màu đỏ là chỉ copy tiếp cho những cái cục còn lại ở phía bên trong, và ba cái này mình cũng copy xuống phía dưới này. Đó, chúng ta sẽ có tạo ra một cái vùng màu nó ok hơn. Rồi tuy nhiên nhìn nó dày nó vẫn còn hơi bị thô quá. Tại vì sao vậy? Tại vì trong cái hình gốc các bạn trong cái hình gốc ở đây là tác giả có dùng cái render mà theo kiểu blur depth of field các bạn, tức là chỗ rõ chỗ mờ. Thì mình cũng giả cái hiệu ứng đó bằng cách là mình cũng làm cho render nó chỗ rõ chỗ mờ. Rồi thì để render chỗ mở rõ chỗ mờ, chúng ta sẽ quay lại cái camera, mình quay lại cái thẻ camera hồi nãy ở đây ha, và cái hiệu ứng render mờ đó chính là bokeh. Mình sẽ bật này lên. Và hiện giờ cái focus của cái camera nó đang nhìn vô cái gì vậy ta? Nó đang nhìn vô cái không có nhìn vô gì hết, mà nó lấy khoảng cách là 2000. Cho nên để kiểm soát được cái vị trí này mình sẽ tắt cái dòng này luôn. Đó. Và cái phần M đi bao nhiêu đó là cái dòng COC radius, ví dụ mình để cho là 10 thì số này càng nhiều thì nó càng mờ ha. Và hiện giờ do cái mục tiêu nó nhìn vô nó không đúng cho nên làm mờ hết toàn bộ cái cảnh của mình. Ở đây mình tăng lên, mình tăng lên cái mức độ nào. Ở đây là mình đang muốn bắt vô rõ nét ở cái khúc này nữa các bạn. Thì để làm sao biết được cái vị trí này là bao nhiêu thì thường mình hay làm một cái trò tiểu xảo giống như vậy, đó là cái camera đang nằm đây ha, mình sẽ tạo ra một cái nung mới và nó sẽ làm ở ngay vị trí của camera. Đó, cái nung mới ở ngay vị trí này. Rồi sau đó mình di chuyển nó, thì trong quá trình mà di chuyển nó sẽ báo cái thông số đó, thay đổi nè. Thì mình đang muốn nó bắt vô vị trí ở khoảng ngay tầm ngay chỗ này nè. Thì chúng ta đang thấy là nó khoảng là 300 bao nhiêu không phải là 500 chứ, nó khoảng là 550 cho đến 600. Đó là cái khoảng cách mà ở khoảng 550 đến 600, đó là khoảng cách mà mình sẽ bắt vào mục tiêu ha. Đó là cách mình hay dùng. Thì đây mình sẽ tăng này thành 550 để bắt vô chỗ này. Tuy nhiên cái mình thấy là cái độ mờ nó có vẻ như vẫn chưa ấp phê, thì chúng ta cứ gia giảm cái số này thôi, 15% chẳng hạn, hay là 15 chứ không phải là 100. Đó, thì ở phía ngoài nó sẽ mờ, ở phía trước nó sẽ mờ, và ở phía giữa ngay khu vực mà mình muốn nó rõ nó sẽ rõ. Cách mình setup thì về cơ bản là chúng ta đã setup xong cái scene đó bằng SPLine và Cloner rồi đó các bạn. Thì bạn nào làm theo, nếu mà có vấn đề gì đó phát sinh thì cứ hỏi mình ha, mình sẽ hỗ trợ bạn, và mình sẽ hỗ trợ tốt hơn nếu như các bạn tham gia vào khóa học của mình. Ok, hẹn các bạn vào các tutorial tiếp theo. Bye bye.
Rồi 1 phút 46 giây ha các bạn.